chiều chiều là chiều ếch con, có hai là hai mắt tròn. Chiều ngồi học bài một mình bên hố bọc cây vườn san. Bao nhiêu chú chim non cùng bác cô cá rô ron, đồng tan chiếc vây son nhịp theo tiếng ếch vang giòn. Chiều chiều là chiều ếch con, bé ngoan là ngoan nhất nhà. Chiều ngồi học bài xong rồi chú hát thi cùng họ mi.